Đây xe đâu? Nó bánh tôm kìa. Xe bánh cà phê á. Tôm đây là mình thấy cắt một nửa mọi người, một cái là được một con tôm. Còn lắm này, bột nó nhuyễn nữa này, nó mịn luôn này, nó không có bị hột. Nếu mà nó hột thì bánh không ngon. Hiện tại thì mình đang có mặt ở địa chỉ là 307B Lê Đại Hành mọi người, phường 11 quận 11 nha. Hôm nay thì mình sẽ đi ăn sáng và chia sẻ cho mọi người bánh cuốn. Đó, bánh cuốn tôm thịt, mọi người thấy tấm bảng bánh cuốn tôm thịt không? Bây giờ mình tới khoảng hơn 6 giờ và đặc biệt mình thấy quán không gian rất rộng rãi, người mua đang đứng đợi rất là đông nữa. Đó là ấn tượng ban đầu của mình, thì mình sẽ vào mình chia sẻ cho mọi người coi địa điểm này coi như thế nào. Đây mình chia sẻ cho người ở bên đây á, là cái cô này đang làm cuốn tôm thịt mọi người. Mọi người thấy tôm nè, nguyên con tôm luôn. Còn ở bên đây là bánh cuốn thịt. Đó, mình sẽ chia sẻ với người hai bên nha. Để sắp 2 đĩa cuốn kem ăn rồi quay. Anh mấy hộp anh? Lại 2 hộp đi. Đây không? Rồi, cái bánh cuốn mình thấy cũng to lắm đó. Gì? Táo trộn của anh này hả? Bánh không. Con cái năm nay, con cái cho con vô, con tươi vô. Quay 1 phút mày. Làm cái clip chắc 1 phút. Nè, xa có 10 ngày nè. Có rõ tiền, có rõ đó. Tôm đây là mình thấy cắt một nửa mọi người, một cái là được một con tôm. Nhưng mà được cái mình thấy uống nụ luôn, còn giòn. Đây đâu à? Học bánh cuốn bình thường. Ở đây có hai loại chả mọi người, chả chiên, còn đây là chả luộc. Mình thấy có bánh tôm, có giá đó nè. Cái này là 4, anh kia là 3. Chú gì? Mấy hộp chú? 4 hộp hả? Hôm nay em hết phải không? Đây xe đâu? Nó bánh tôm cao không? Xe bánh cà phê á. Vô lấy bánh tôm cho chú đi. Em đây gọi tên em của anh Thạnh rồi. Con nem. Ồ vậy là đầy đủ, có nem, có chả luôn hả chị? Ồ vậy vậy là bao nhiêu tiền chị? Dạ 30.000. Còn tôm thịt là cũng giống nhau luôn. 40. Dạ tôm thịt là 40.000. Bên đây là cái khâu bánh cuốn thịt ha. Anh thấy mình có nấm mèo rồi đúng không ha? Có nấm mèo. Quán này bán năm 1988. Dạ. Là mình bán được bao lâu rồi chú? Đó, 32 năm rồi. 32 năm. Dạ. 32 33 năm rồi. Là mình bán ở địa chỉ này thôi hả chú? Bán tại là số nhà 357B này. Dạ. Là mình bán là khoảng từ mấy giờ tới mấy giờ chú? Bán từ 6 giờ đến 11 rưỡi. Dạ. Hết rồi. Thường thì mình thấy có bánh cuốn thịt, mà ở đây có bánh cuốn tôm thịt đó. Thì cái đó là mình bán được lâu chưa ha? Bán gần 1 năm ạ. Gần năm rồi ha.
Không thì 40, còn mình 4 thì 130. Ở đây có một cái thau nhân mọi người, khổng lồ luôn mọi người. Thau nhân rất là to này. Đó. Mà còn mình cảm nhận được hơi nóng. Ở đây thì có một cái thau giá nữa nè. Đó. Xa cho mọi người cảm nhận được độ to. Ở đây là mình có cái máy xay tại nhà luôn. Máy xay nhà luôn. Dạ. Xay gạo ngâm chứ. Dạ. Xay nó ra bột. À, đây là mình xay từ cái gạo này. Bữa nay là ít đấy. Dạ. Một hôm là 2 thùng á. Dạ. Là khoảng mấy giờ là mình xay cái này rồi chú? Xay cái này á là 9 giờ xay. Dạ. 9 giờ sáng xay để ngày mai nó bột nó mới ngon. À, 9 giờ sáng. Nếu mà xay bán ngay á thì Dạ. không ngon. Dạ. Xay hôm nay để ngày mai bột nó mới ngon. Dạ. Bánh rất là ngon. Dạ. Là mình phải xay trước một ngày như vậy. Trước ngày. Dạ. Còn cái này là mình xay hôm qua. Nó xay đấy 4 thùng Dạ. đấy. Ngoài kia 2 thùng, đây 2 thùng. Dạ. Á. Dạ. Tùy theo chứ không phải ngày nào cũng 1 thùng. Nhiều khi 2 thùng, nhiều khi 1 thùng. Dạ. Đó. Xay cái này còn kèm theo cái bột này này. Dạ, phải kèm theo Pha bột. thêm bột này là gọi là Dạ. bột năng. Dạ. Và 9 giờ mình xay. 9 giờ xay để Dạ. sáng mai bán bột rất là ngon. Dạ. Còn nếu mà xay liền bán liền ấy, bột không ngon. Dạ. Nó sẽ như thế nào chứ nó bị Nó cũng như là nó nở chưa hết rồi. Dạ. Gạo nở chưa hết không Dạ. ngon. Mà bột cứ để qua ngày là bán rất ngon. Dạ. Ăn ngon lắm. Dạ. Gạo ngon luôn như gạo ngon Làm- luôn. Thường là mình ngâm bao nhiêu tiếng thì mình xay được chú? Ngâm 3 tiếng. Dạ, ngâm 3 tiếng là xay để mai bán là ngon lắm. Dạ. Rồi, cái máy xong. Mình xay hết là nguyên hầu gì luôn hả chú? Xay hết, có hôm nhiều, hôm ít. Dạ. Chứ mà mua bột ở ngoài chợ á, Dạ. về mình pha miếng nước để mình bán nó không bao giờ ngon. Dạ. Ngâm gạo này là đúng bài bản luôn đấy. Dạ. Thì mình xay này là sáng mai bắt đầu mình pha này. Dạ, mình để một ngày luôn. Một Qua ngày ngày rồi. qua ngày bột nó mới ngon. Dạ. Nhưng mà không bao giờ bột chua nhá. Dạ. Tại vì mình có cái công thức mà. Dạ. Có công thức riêng nên bột nó không chua. Thơm quá chú, cái mùi gạo thơm quá. Thơm chứ gạo thơm chứ gạo này gạo thơm. Rồi mình xịt nước trực tiếp vào luôn. Mình xịt nước vào là nó ra nó cũng từng đó là Dạ. không sợ ra nhiều. Có giọng chú là người Hà Nội đúng không? Chú là người Hà Nội đấy, còn Dạ. Vợ chú là quê Nam Định. Dạ. Này cũng 3 đời bánh cuốn rồi. Đời của cụ rồi tới mẹ vợ, Dạ. xong rồi tới vợ mình, Dạ. 3 đời. Thì nếu mà tổng thời gian là khoảng bao nhiêu năm? mấy chục năm rồi đấy. Dạ. Ở Sài Gòn bán là Ở Sài Gòn này là bán ngày xưa ở chợ lớn thì bán 2 năm. Dạ. Còn về đây bán năm 88 88. là đẻ thằng con đầu tiên đấy. Dạ. Là bắt đầu không đi ra chợ lớn bán nữa. Bán tại nhà năm 88 cho tới bây giờ là 32 năm rồi. Dạ. Vậy là hồi đó đời cụ là bán ở Hà Nội hả chú? Đời cụ là bà quê ngoại á, là bán Nam Định. Bán ở Nam Định. Năm 54 bắt đầu vào Sài Gòn này bán ở chạy Hoàng Hoa Thám. Dạ. Bắt đầu 1954 là bán rồi. Bán năm 54, trước 54 là các cụ ở ngoài Bắc bán. Dạ. Ở ngoài Bắc, Nam Định ấy. Dạ. Thế còn năm 54 là ở di cư á, Dạ. vào đây bán ở Nam Định. Dạ. Ấy là bán ở sân bay chứ. Dạ. Chạy Hoàng Hoa Thám. Bây giờ có phải trên hơn 50 năm hả chú? Hơn rồi chứ. Dạ. Từ bên ngoài các cụ mà Ờ. truyền cho các mẹ vợ rồi truyền cho con. Dạ. Nó làm bây giờ bán ở đây là bán Dạ. mấy chục năm. Đây chắc là công thức cổ truyền luôn rồi. Cổ truyền lâu Dạ, rồi. công thức cổ truyền. Đây Mình là được cái là mình nhà mình tự túc làm dạ, nó ngon. bánh cuốn của người Nam Định hả chú? Nam Mà Định. gốc Đúng là gốc Nam Định. Gốc Nam Định. Còn chú là rể, Dạ. chú là con rể. Cụ. Dạ. Còn lắm này, bột nó nhuyễn nữa này, Dạ. nó mịn luôn này. Nó không có bị hột. Dạ. Nếu mà nó hột thì bánh không ngon. Dạ. Nó phải mịn vậy. Này mịn lắm này, mịn lắm. Sờ mịn. Nhưng mà cũng ăn thua mình chỉnh. Dạ. Đấy, cái này là cái chỉnh này.
quay vào cái là nó còn nhuyễn nữa, nhưng mà thôi mình cho vừa đúng mức của nó. Bột đúng gốc của Tây Ninh nhá. Dạ, bột năng Tây Ninh. Rồi bột năng Tây Ninh. Dạ. Mua loại nó nhiều loại lắm. Dạ. Mình phải mua loại một. Thì mình chọn vào đây. Dạ, buổi sáng đó mình chế món gì vậy chú? Mình chế làm nhân bánh cuốn. Nhân bánh cuốn. Dạ. Củ sắn này, nấm mèo này, thịt này. Bánh cuốn này đặc biệt cái là mua về ấy. Dạ. Mua về là để mấy tiếng ăn vẫn ngon. Nhiều người ta mua để chiều luôn mà. Dạ. Vậy là nó phụ thuộc vào cái gạo mình xay. Dạ, có pha bột. Dạ, mua tiền nữa thì mua rẻ 1.000-2.000 là để mua đủ ngon mà bán, khách đông. Hộ quay này quá kỹ rồi. Cho bánh cuốn qua đây đi. Tự lấy tôm. Tôm 2.000, ít giá thôi. Có mấy ngàn giá không? Dạ thôi cô. 160 anh. 40.000. Có 2 miếng nem, 2 miếng chả lụa. Một miếng chả lụa, một miếng chả chiên. Ớt là mình sẽ để sau đúng không ạ? Dạ. Cái gì đó thì biết là thêm bánh thêm gì đó. Gái chú sang năm đi làm ở trong bệnh viện rồi. Dạ. Chờ dẫn. Thỉnh thoảng em. Cuốn ở đây. Ngon em. Thường mình tới đây mình ăn bánh cuốn gì vậy? Thì cũng ăn bánh cuốn như bình thường thôi. Một phần Tôm thịt hay là không, thịt thôi. Không có gì bánh cuốn mà 30.000 đó. Thì em thấy thì nó có phù hợp với chất lượng. Ok, với giá này thì với chất lượng này ok. Nước mắm thì này có phù hợp với mình không anh? Ok. Này ăn thì nó sẽ phù hợp với những người vị nó hơi miền Nam, tức là nó hơi ngọt. Cảm ơn anh, mình tên gì hả anh? Tên Thanh em. Dạ, cảm ơn anh nhiều. Dạ, không có gì cho em. Hôm nay thì buổi sáng mình sẽ đi ăn bánh cuốn nóng, đặc biệt là bánh cuốn nhân tôm thịt ở trên có thể là mình ngang ngồi ở vỉa hè Sài Gòn đó. Ở đây thì mình chia sẻ sơ cho mọi người về không gian trước. Cái khăn lạnh thì có 1.000 cái thôi, trà đá thì 2.000 ly. Còn cái dĩa của mình đó, bánh cuốn tôm thịt có một con tôm nha, ở đây là nửa con, đây là nửa con, cắt ra làm 8 miếng như thế này, đó là 40.000. 40.000. Cái khâu như là bột á thì ở nhà chú Từ xay thì mình có quay được cái khâu đó mọi người xem nha. Còn đây là bánh tôm nè, nem nè, đây là chả chiên nè, đặc biệt miếng chả thì to mọi người chứ không phải là mỏng như lá lúa to dày cui à. Còn đây là chả lụa nè, có giá nữa, giá hấp nóng lên đó, mình để nãy giờ cho con hơi nguội rồi. Đây là mắm không cay nha mọi người, mắm không cay và mình sẽ cho ớt vào để cho nó cay và mình sẽ thử coi được mắm ở đây coi là sao. Rồi thì bây giờ sẽ thử nước mắm nha. Vì giờ chua cay rất là rõ luôn. Nước mắm đây là nước mắm chua ngọt, nó sẽ thích hợp với anh chị các bạn nào mình thích nước mắm ở vị của miền Nam thì chua ngọt rất là đậm. Đây có nhiều cách ăn lắm, thường đó là có một cách là mọi người chan nước mắm vào
Nhưng mà mình thích là mình chấm từ từ, ăn miếng nào thì mình chấm miếng đó. Ở đây thì thịt mọi người thấy cái này là nấm mèo nha, thịt bằm đó, nấm mèo thịt, còn đây là tôm và sẽ chấm. Đó, hết mọi người. Bây giờ sẽ chấm với nước mắm chua cay. Quán này bán nổi tiếng lâu đời tại quận 11 nha, 30 năm, hơn 30 năm. Cái phở bò của mọi người là chú là xay từ ngày hôm trước để đến ngày hôm sau. Đó, cái phở bò rất là ngon luôn. Ăn vào thì mình cảm nhận cái độ nhẵn dai dai á, bánh nóng nó rất là tuyệt vời. Đó, mình sẽ kẹp lại một cái bánh to như thế này. Buổi sáng thì ăn vào ấm bụng mọi người. Ok, nước chấm ở đây cũng xuất sắc luôn. Đây, mình sẽ lấy cái nửa con tôm này ra cho mọi người xem. Nửa con nha, nhưng mà con này rất là to bự, thịt tôm tươi nè mọi người thấy rõ ràng, thịt da hay chắc. Đó, mình sẽ ăn luôn. Nếu thấy video hay, hữu ích, nhớ đăng ký kênh để mình có thể nhận được nhiều video giá trị hơn, và đừng quên nhấn vào nút cái chuông bên cạnh nút đăng ký. Còn bây giờ thì xin bye bye và hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo. Xin bye bye.